miền bà miền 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 nè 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 tao tiếp đây một chỗ là nó tiếp bà số đây bang phone nè bà chụp mùi nhom ban Mr. Choi tia đây bà cái đây miền này tới Yoko mà cho hay nè cho rồi mưa sai hàng non tích nọ sân trot với cho hàng nọ bà anh ấy tầm trot hai và hai muốn năng tích Yoko mà cho hai nè cô nhom trot nhá con nào còn phải hai bang phone đập hai lại tức còn viên này ba này bố nữa là rồi bác đang cho nhưng rồi ban xa ớt bên sân trâu tích vứt nè trái đập phân này không con làm anh sao đi lâu yếu mình ai phải ta này cái đàn muối không bà dạng thông mà này nó không ruồn nè nít chừng mới khơi nhé và nít chừng họ chanh lói chuột chanh hay nè ăn muối đấy. Dạ, chiều gần đây rừng bằng vốn ơi. Dạ, đây rừng này. Cái đàm này sẽ là sol đây bà này bạn mày là đứt đã hai mà prao muốn nâng tịnh nhặt tròn và nhặt tròn sorayon và đây này con bồn đây mà sai cái sao mà lọc cái này này nên là ui sao rồi nó thằng đàn chừng trốn quy rồi đam mê rồi nó của mình này không này
bạn đi xong sang sân trâu tròn đúng không này ô không bỏ này này anh này là sọt rùm rùm chết tức bị kháng ô này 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 quanh sọt chụp trà nào con ơi chụp bên đây ông bồn này sọt ông con kia nhé trời mà tao hay cái chụp thang vào đã thân con này miên tiếp ui tràn này ô tràn này này một lọ tắc quăm cổ chẳng để làm gì kìa này bên đây wow đọc khá em một lột này và đây sai nhưng sơn thông này và còn tụ ở bật anh và đang mạo lên một thang xuốngแล้วเขายังมีท่อมของผมแบบbố
อันนี้ก็หาประเภทจองคลายป่ะจองสไลด์ได้ป่ะแต่ไปคลายลองจะจางไงนี่จองไปโยได้มาพวกนู้นนี่สักจองไม่ติดตัวไหนใช่ตัวmấy chân anh chạm thôi rồi chân là đuôi phần lọc bạn này cho miền bà miền nè tao tít à một chỗ là nó tít tụi mình cho nó này đẩy đi tụi mình đang đẩy mà wow mà bệnh này bây giờ đây cho nó rồi bà trong mặt thang hay không phôn bà chẳng phần năng ban này đang bong phôn bà
បងប្អូនខ្លាចទស្សនាយូរមើលក៏សាំរោវាអីទៅបាទទស្សនាឲ្យក្រោយទៀតស្អែកក៏ចេញស្អែកអត់ទេស្អែកសម្រាប់បាទសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានទស្សនាវីដេអូរបស់ Mr. Choi បាទសូមកុំភ្លេចជួយចុច like ខមមិនក្រោមវីដេអូ Subscribe របស់ Mr. Choi ម្នាក់មួយហងបាទបាយបាយ